em chào anh ạ. Em là nhân viên bên nhà máy xi măng Long Sơn anh. Em thấy công trình mình đang xây dựng bằng xi măng Long Sơn á, thì anh cho em hỏi là mình tên gì và công trình này đang ở đâu anh? Anh tên Trung. Dạ anh Trung ạ. Thường gọi là Phước. Dạ công trình này là đang ở khu vực nào anh? Ở Long Tân. Dạ công trình mình đang xây dựng là tổng diện tích là khoảng bao nhiêu mét vuông vậy ạ? 105 mét. Dạ, với lại trong quá trình sử dụng xi măng Long Sơn á, thì anh thấy xi măng bên em như thế nào anh? Anh thấy xài ok. Dạ vâng, em cảm ơn anh. Vậy những công trình tiếp theo thì anh có tiếp tục tin tưởng và sử dụng xi măng Long Sơn không anh? Em đã sử dụng rất nhiều rồi mà em. Vâng, em cảm ơn anh đã tin tưởng và sử dụng ạ. Vâng, em chúc anh sức khỏe. Dạ rồi, em chào anh. Công trình sử dụng xi măng Long Sơn. Nữa.